liệu Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể tái hôn. Khi anh đến thăm cô và cuộc trò chuyện bất ngờ ấm áp vào một buổi sáng yên tĩnh tại Bắc Kinh, truyền thông giải trí bất ngờ bùng nổ trước thông tin Phùng Thiệu Phong xuất hiện gần khu nhà của Triệu Lệ Dĩnh, chỉ một tấm hình mờ từ góc chụp vội, nhưng đã khiến hàng triệu người hâm mộ lao vào tranh luận. Anh đến đó để làm gì? Hai người còn giữ liên lạc thân thiết như vậy sao? Liệu có hy vọng tái hợp? Ai cũng biết, sau ly hôn, họ vẫn cùng nuôi dạy con trai và luôn giữ thái độ tôn trọng nhau. Nhưng việc Phùng Thiệu Phong đến tận nhà cô, điều này không phải chuyện thường xuyên xảy ra. Bầu trời hôm ấy hơi mù, gió nhẹ, và bức ảnh ấy như một cơn bão thổi tung mọi mặt báo. Phùng Thiệu Phong ngồi trong xe khá lâu trước khi xuống, trong lòng anh có chút hồi hộp, cảm giác mà anh tưởng chỉ thanh niên mới có khi đến gặp người mình từng yêu sâu đậm. Anh cầm theo một túi đồ nhỏ, vài món đồ chơi cho con trai, một hộp bánh do chính tay mẹ anh gửi cho Lệ Dĩnh, và thêm một cuốn sách anh nghĩ cô sẽ thích. Đôi mắt anh thấp thoáng vẻ mong đợi, rõ ràng anh muốn nói chuyện, nhưng nói chuyện gì, ngay cả anh cũng không chắc. Khi Lệ Dĩnh mở cửa, khoảnh khắc ấy như ngưng lại. Cô mặc chiếc áo len mỏng màu be, tóc buộc nhẹ sau đầu, gương mặt mộc nhưng rạng rỡ. Anh nhìn cô một giây, như nhớ lại tất cả những năm tháng họ từng trải qua, những buổi quay phim dài, những bữa cơm tối muộn, tiếng cười trong căn nhà cũ. Cả khoảnh khắc cô ôm con trai vào lòng đầy xúc động. Lệ Dĩnh mỉm cười nhẹ, anh đến rồi à? Giọng cô không xa cách, cũng không quá thân mật, nhưng với anh, chỉ một câu nói ấy đã đủ khiến trái tim khẽ rung. Họ ngồi bên bàn uống trà, không ai nói chuyện công việc, không ai nhắc về những chuyện đau lòng trong quá khứ, không khí nhẹ nhàng đến lạ. Lệ Dĩnh hỏi anh về sức khỏe, về các dự án phim. Anh cũng hỏi cô về thời gian gần đây cô nghỉ ngơi, về những thói quen mới, về cảm xúc khi không còn xuất hiện nhiều trước truyền thông. Rồi họ nói về con trai, chủ đề mà cả hai đều dịu dàng nhất. Thằng bé lớn nhanh thật, em thấy nó cao lên rồi đấy, nó giống em nhiều lắm, nhất là đôi mắt. Hai người cười nhẹ, tiếng cười này giống như năm tháng trước, khi mọi thứ còn ấm áp. Cuộc trò chuyện không hề bị gượng ép, không có nỗi buồn nào đọng lại, chỉ có cảm giác thân quen. Sau nhiều tiếng trò chuyện, bỗng nhiên không gian rơi vào im lặng. Phùng Thiệu Phong nhìn Lệ Dĩnh, ánh mắt như muốn nói điều gì đó đã cất giữ quá lâu. Anh mím môi, cố kiềm chế, rồi nhẹ nhàng hỏi, em ổn không? Thật sự ổn không? Câu hỏi ấy đơn giản thôi, nhưng chứa cả nỗi quan tâm từ người đàn ông từng yêu cô hết lòng. Lệ Dĩnh khựng lại, đôi mắt cô sáng lên, nhưng sâu trong đó có chút buồn. Cô không trả lời ngay, cô biết anh đang hỏi nhiều hơn những gì câu hỏi thể hiện. Cả hai nhìn nhau, ánh mắt chất chứa bao điều không nói. Họ nhớ về quá khứ, nhưng lần này là những ký ức đẹp, không phải những hiểu lầm hay áp lực từng khiến họ xa nhau. Anh nói về ngày cô mang thai, việc cô luôn tự chịu đựng thay vì nhờ vả anh. Cô kể về lần anh bế con gần như cả đêm chỉ vì thằng bé sốt. Họ nhớ về chuyến du lịch bí mật từng khiến cả hai hạnh phúc đến mức không muốn trở lại hiện thực, và rồi cả hai đều nhận ra họ từng yêu nhau sâu đậm đến mức khó ai có thể thay thế. Phùng Thiệu Phong nói nhỏ, nếu có thể, chúng ta thử lại từ đầu, liệu có quá muộn không? Lệ Dĩnh không trả lời ngay, đôi mắt cô rưng rưng một thoáng ngắn như gió. Cô không nói, có, nhưng cũng không nói, không. Cô chỉ đáp, chúng ta còn con trai, chỉ cần điều gì tốt cho nó, em sẽ suy nghĩ. Từ câu nói ấy, anh hiểu rằng cánh cửa không hề đóng lại. Một tia sáng rất nhỏ, nhưng có thật, lóe lên giữa hai người. Câu chuyện về buổi thăm hỏi này lan truyền trong nội bộ giới giải trí. Ai cũng nói rằng cả hai vẫn còn tình cảm, họ chưa bao giờ ghét nhau, khoảng cách chỉ khiến họ nhớ nhau hơn. Con trai là sợi dây gắn kết bền nhất, bạn bè thân thiết kể gần đây, họ nói chuyện thường xuyên hơn trước. Phùng Thiệu Phong còn chủ động hỏi thăm mẹ của Lệ Dĩnh, còn Lệ Dĩnh thì không né tránh nhắc đến anh trong các buổi trò chuyện riêng. Những dấu hiệu ấy chỉ khiến tin đồn tái hợp bùng nổ mạnh hơn. Trước khi về, Phùng Thiệu Phong đứng trước cửa rất lâu. Anh nhìn cô, nhẹ nhàng nói, cảm ơn em đã nói chuyện với anh hôm nay. Cô mỉm cười, em cũng cảm ơn anh vì đã đến. Hai người nhìn nhau không còn xa lạ, không còn lạnh lùng. Lúc anh quay đi, Lệ Dĩnh đứng tựa cửa dõi theo bóng lưng anh. Ánh mắt cô như một câu hỏi chưa có lời đáp, nhưng một điều rõ ràng, cuộc gặp này đã thay đổi nhiều điều. Không ai biết tương lai sẽ ra sao, không ai dám khẳng định chắc chắn, nhưng sau cuộc gặp ấy, hàng triệu người hâm mộ tin rằng nếu còn tình cảm, nếu còn nghĩ về nhau, nếu vẫn muốn cùng chăm sóc con trai, thì tái hôn không phải điều quá xa vời, và điều đẹp nhất chính là chặng đường mới của họ nếu có sẽ bắt đầu bằng sự thấu hiểu, không còn áp lực, không còn hiểu lầm, chỉ còn tình yêu đã trưởng thành. Câu chuyện về Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là chuyện của hai ngôi sao nổi tiếng, đó còn là câu chuyện về tình yêu từng rực rỡ, những sai lầm có thể tha thứ và cơ hội sửa chữa mà ai cũng xứng đáng có. Nếu duyên chưa dứt, biết đâu một ngày họ sẽ lại đứng cạnh nhau, không phải vì công việc mà vì lựa chọn thật lòng của cả hai. Cuộc gặp gỡ thứ hai, khi trái tim không thể trốn chạy, này họ gặp lại nhau lần thứ hai diễn ra tự nhiên đến mức chính họ cũng không ngờ tới. Không có ánh đèn flash, không có truyền thông, không có cam kết trước, chỉ có một cuộc gọi rất ngắn từ Phùng Thiệu Phong, nếu hôm nay em rảnh, anh muốn đưa con đi chơi.
nếu em tiện, em đi cùng được không? Câu hỏi nhẹ nhàng như không, nhưng lại đánh động cả một vùng ký ức trong lòng Triệu Lệ Dĩnh. Đó không phải lời mời của một người xa lạ, mà là lời ngỏ đầy chân thành của người từng chung sống, từng yêu, từng nắm tay cô đi qua những năm tháng khó khăn nhất. Và cuối cùng, cô đồng ý. Họ gặp nhau tại công viên nhỏ gần nhà nơi mà trước đây, khi con trai còn bé xíu, họ từng đẩy xe nôi đi dạo mỗi chiều. Con trai chạy đến ôm mẹ, rồi lại chạy về ôm bố, hồn nhiên không phân biệt giữa bố mẹ từng ly hôn, hay bố mẹ đang tiến gần nhau hơn trước. Đối với cậu bé, họ vẫn là một gia đình, và đôi khi, trẻ con luôn nhìn ra những điều người lớn cố tránh né. Phùng Thiệu Phong đứng nhìn cảnh ấy, đôi mắt dịu lại, con vui lắm, vì có cả bố lẫn mẹ. Triệu Lệ Dĩnh chỉ im lặng, câu nói ấy rất đơn giản, nhưng lại chạm vào lớp cảm xúc mà suốt nhiều năm qua cô cố giữ ổn định. Trong suốt buổi đi chơi, Phùng Thiệu Phong vẫn cư xử như trước đây, quan tâm vừa đủ, lễ độ vừa đủ, kiên nhẫn vừa đủ, nhưng ai cũng có thể nhận ra trong ánh mắt anh có thứ gì đó khó che giấu. Một loại ánh nhìn không còn là bạn cũ, càng không phải người xa lạ. Nó giống như một người đàn ông đã đủ trưởng thành để hiểu rằng anh đánh mất cô, nhưng chưa từng hết yêu. Khi đưa nước cho cô, anh vô thức mở nắp. Khi đứng chờ cô, anh vô thức đứng chếch bên phải để che nắng. Khi nhìn cô cười với con trai, ánh mắt anh lặng đi như một vết thương chưa lành. Triệu Lệ Dĩnh cảm nhận được tất cả. Cô biết anh đang cố kiềm chế, và có lẽ chính điều đó khiến cô mâu thuẫn hơn bao giờ hết. Sau khi chơi xong, họ đưa con về nhà bà nội để bé ngủ trưa. Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng hỏi, em có muốn đi uống gì không? Nếu không bận, lời mời đơn giản, không thúc ép. Triệu Lệ Dĩnh nhìn anh vài giây trước khi gật đầu. Họ đến một quán cà phê mà trước kia từng đến nhiều lần. Bàn cạnh cửa sổ vẫn y như cũ, ánh nắng cũng giống như năm nào. Chỉ có duy nhất một điều thay đổi, khoảng cách giữa họ giờ mong manh đến kỳ lạ. Một lúc lâu sau, Phùng Thiệu Phong lên tiếng, anh biết mình đã sai nhiều, nhưng càng cách xa, anh càng thấy không ai hiểu anh như em. Triệu Lệ Dĩnh không trả lời ngay, cô nhìn ra cửa sổ, nơi trẻ con đang chạy nhảy ngoài đường. Cuộc đời đôi khi thật đơn giản, chỉ người lớn mới làm nó phức tạp. Đừng nói những lời làm em khó xử, cô khẽ nói, nhưng câu nói ấy không đủ lạnh lùng để cắt đứt hy vọng. Nó mềm, như thể cô đang tự trấn an bản thân hơn là từ chối anh. Khi về đến nhà, điện thoại cô sáng lên, cảm ơn em vì hôm nay, anh không dám mong gì lớn lao, chỉ cần được nhìn thấy em cười như vậy, anh đã thấy mình may mắn. Một tin nhắn nhẹ nhàng nhưng có sức lay động sâu đến bất ngờ. Triệu Lệ Dĩnh ngồi tựa lưng vào ghế sofa, im lặng thật lâu. Cô không xóa tin nhắn đó, cũng không trả lời, nhưng cô đọc lại nó 3 lần. Đêm hôm ấy, cậu bé nói với bố, con muốn mai mẹ đến ăn tối với chúng ta. Phùng Thiệu Phong ngạc nhiên, sao con muốn thế? Vì khi có mẹ, bố cười thật nhiều. Câu nói hồn nhiên ấy khiến anh nghẹn lại, và khiến Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ khi nhận được cuộc gọi kế tiếp. Nếu em không phiền, con muốn em đến ăn tối với hai bố con. Không phải anh mời cô, mà là con trai mời. Hóa ra đôi khi, trẻ con chính là tấm gương phản chiếu tình cảm người lớn giấu đi. Triệu Lệ Dĩnh đến nhà anh, không khí gia đình bỗng trở nên vừa lạ vừa quen. Phùng Thiệu Phong tự tay chuẩn bị món cô thích, dù cô chưa kịp nhận ra. Anh còn để riêng nước sốt nhẹ vì cô ăn cay không tốt. Khi nhìn thấy anh đứng trong bếp với tạp dề, cô chợt nhớ những buổi tối họ từng nấu ăn cùng nhau. Những khoảnh khắc tưởng giản đơn, nhưng lại là thứ làm người ta nhớ dai nhất. Trong bữa ăn, con trai líu lo kể chuyện trường lớp. Mỗi lần bé nói điều gì khiến cả hai bật cười, họ sẽ tình cờ nhìn nhau lâu hơn một giây, sâu hơn bình thường, không ai cố tình, nhưng sự thân thuộc len lỏi từng chút một. Sau bữa tối, con trai ngủ sớm vì hoạt động cả ngày. Triệu Lệ Dĩnh đứng dậy chuẩn bị về, Phùng Thiệu Phong tiễn cô ra cửa, ánh đèn dịu hắt lên gương mặt anh. Trong giây phút cánh cửa sắp khép lại, anh bất ngờ nói, em, có thể cho anh thêm một cơ hội không? Câu nói bật ra không phải vì bốc đồng, mà vì những ngày qua, anh đã kìm nén quá lâu. Triệu Lệ Dĩnh quay lại nhìn anh, đôi mắt cô trong nhưng ẩn chứa nhiều tầng cảm xúc. Chuyện này không thể quyết định trong một ngày. Anh gật đầu ngay, anh biết, anh chỉ sợ em không còn muốn nghe anh nói nữa. Cô khẽ thở dài, ánh mắt mềm đi, nếu em không muốn nghe, hôm nay em đã không đến. Cánh cửa lòng cô không mở hẳn, nhưng nó không còn khóa nữa, không tuyên bố, không ồn ào, không rầm rộ, chỉ âm thầm hỏi thăm nhiều hơn, gặp gỡ thường xuyên, cùng đưa con đi học, cùng ăn tối vài lần mỗi tuần, cùng chia sẻ những chuyện nhỏ nhặt trong cuộc sống. Và đêm nào Phùng Thiệu Phong cũng nhắn tin chúc ngủ ngon. Triệu Lệ Dĩnh không phải lúc nào cũng trả lời, nhưng cô luôn đọc. Càng ngày, khoảng cách giữa họ càng thu hẹp, không ai nói ra, nhưng cả hai đều cảm nhận được một gia đình nhỏ đang chậm rãi trở lại với hình dạng ban đầu.